Đây là những tấm thơm nhôm nguyên khối nha, bỏ vô á. Đây nè, yeah. Sát rồi có thể nhìn được là con dao này nó nằm cao hay làm thấp. Ví dụ muốn thấp thì nó cho thấp xuống, cao thì mình cho cao, mình chỉnh ốc thôi. Muốn cho này mình dặn ốc sâu vô chút có tiện lợi xuống đó. Thì theo mình nhìn đó là cái con dao nó gọt sát nha, nó bung ra sát luôn. Mọi người thấy không, đây á, là dùng con dao lưỡi cắt nè, nó hai đầu nha mọi người. Đây là con dao thép gió nha, thép gió nó hai đầu, hai lưỡi nè, có thể dùng con này cồn á, mình tháo mình đổi đầu rồi dặn con ốc này nè, để xếp dặn con ốc thôi. Nếu mà mình chắc ăn á, mình kiếm thêm con ốc nữa mình dặn vào đây, nó làm hai con cho trứng luôn. Ở đây nó có con lăn nha mọi người đó, con thấy không phải là bật đạn, là con lăn thôi để giữ này nè. Khi mình gạt xuống nè, nó có cái lực đó. Tất cả bằng nhôm nguyên khối CNC, phay CNC nha. Chắc chắn như cái này nó hơi nhỏ thôi mọi người, nó hơi nhỏ chút, còn tắt máy à đó. Tại cái nguyên nhân á, là mình chọn á, mình chọn cái loại mà gọt xeo pin này nằm ngang này nè, để pin nằm ngang vậy á là nó không bị cái điểm mù nha. Khi mình nhìn vô mình bỏ pin vô mình canh được là cái nó thiếu hay nó dư. Nếu mà nó sâu cái này nó thiếu á thì mình có thể nhả cái này ra, nhả cái này nè cho nó cao lên, cho nó xuống để mình gọt nó không bị cứng vô mấy cái đầu pin này nè, vi phạm đó cái điều quan trọng. Còn cái nên nó có giá mắc hơn cái loại mà pin mình để như vậy. Pin để như vậy á là mình không có nhìn nữa, nó bị cái điểm mù, mình gặt xuống mình cũng không có canh được, nó khó hơn. Nên cái giá rẻ hơn mình mua có 450, con này nó bán ở 525 nha mọi người. Mình quyết định mình chọn mua cái pin để pin nằm ngang, nó vẫn mắc hơn. Thì ở đây nó dùng con bọ của Nhật Bãi, thấy không, rất là ok em nha đó. Cái lò xo dưới cái lực nó cũng vừa phải, có lực đàn hồi tốt, con bọ nó cũng đẹp ten mọi người. Thì đồ bãi mọi người cũng biết rồi, tận dụng con bọ. Ví dụ như mình có thể mình để hả, không có mình mắc cái sao được, ở trong nó dùng con bọ vào cái ray nè à, mình cho miếng nhớ vô là ok. Đây mình thấy không, như mình nói nãy là cái đồ chỉnh thì shop bắt cái này nè đi qua đây. Ở đây làm đồ chỉnh, khi mà mình chỉnh lên xuống á, mình giữ lại đó. Nếu mà mình để cho con dao nằm sâu xuống dưới á, thì dặn ốc vô nó sẽ giữ lại, cho ốc xuống nó sẽ giữ lại. Còn muốn cho dao nằm cao lên á, thả ra thì dao nó lên. Đơn giản, CNC nhôm nguyên khối chắc chắn nha. Cái tay hàng cũng, cái tay gặt cũng được, nhưng không nghĩ mình sẽ chế thêm cho nó đẹp chút, làm cái quay cầm á tính cáp hơn. Những cái điểm chơi này là mình thấy cái fit nè, cái đồ để pin nè nó cũ quá, shop không làm nó mới chút cho nó đẹp, đáng đồng tiền bạc gạo. Trăm mấy rồi cũng hơi ổn mọi người. Chung hơi nhỏ, nó cao chút bự chút là quá đẹp, tuyệt vời. Chung là vậy cũng quá ok rồi đó. Người xem nè, gặt cái lực nó cũng thoải mái nha không. Nếu mà gặt hơi xa thì nó hơi vậy nè. Ví dụ nếu mình có một cái mình sẽ chế thêm một cái cho nó sát đây luôn để mình phải giữ là ok. Và dùng ở đây dùng á, theo mình nghĩ nó đẹp á, mình sẽ thay mốt, mình sẽ thay mấy con ốc đi bằng mấy con ốc inox, ví dụ như lục giác đó, giống như nè cho nó đẹp.
nó đồng bộ hơn, mà đổi cái ngóc luôn cái nắp luôn, nó lục giác cho nó dễ hơn. Dùng con vít mình dặn nó dễ hơn. Cái này mình phải dùng kìm hay là dùng cái khóa của nó, còn kia là mình thường có sẵn một cái vít hay là lục giác mình dặn nó cơ động hơn nha mọi người. Đây cái độ hoàn thiện của nó người xem là quá ok. Ở đây là nó có hai con ốc nó bắt nửa thanh này, đây là những tấm nhôm nguyên khối nha, đó nó ráp lại vào bắt ốc này, hai ốc này thành nửa thành. Đó. Chỉ mới bắn ốc bắt lại thôi nó sẽ chắc chắn. Cái này cái thành cái máy gọt xeo pin bằng cơm đây cũng vậy, hai cái lỗ mà 3 ly nó bắt hàng ốc cũng bò vô cái đây vô nè. Tại mình thấy nguyên tham khảo á, mua trên mạng mua mấy đồ về chế á, cái giá nó cũng tương đương gần bằng nha mọi người, nên mình không có chế để thời gian mình không có nữa, nên mình không có mua về mình chế, mình mua luôn sản phẩm của nó làm trực tiếp luôn, người ta làm thương mại người ta sản đồ nghề nó chế ra thì mắc hơn chút thôi nhưng mà đẹp. Xin mọi người xem nè, người để ý xem mình gọt nè, bỏ vô á, nó đây nè, yeah. Sát nè, mình không cho mọi người xem nè, mình bỏ vô á, mình có thể nhìn được là con dao này nó nằm cao hay làm thấp, ví dụ muốn thấp thì nó cho thấp xuống, cao thì mình cho cao, mình chỉnh ốc thôi, chỉnh ốc đó, muốn cho này mình dặn ốc sâu vô chút nó tiện lợi xuống đó. Thì theo mình nhìn đó là cái con dao nó gọt sát nha, nó bung ra sát luôn, cái độ sát nó rất ít khi mà mình còn ví dụ mình không có dùng cái đầu gọt này á, mình sẽ dùng máy mài mình mài đi mất vài giớ đi, nhất là nó dễ bị xét cái này nha, bị để lâu sẽ xét nha, còn mình làm vậy nó cũng bớt đi phần nào, gọt ngon ok nữa. Còn ví dụ mình gọt mấy cái pin nó bự hơn sao, pin này nó có núm ra nè, mình bỏ vô mình chỉnh nào mình gọt vô nó sẽ cắn núm liền đó, mọi người thấy nè, bỏ vô là nó vừa cái núm luôn, mình phải chỉnh xuống một chút, dặn xuống đó, dặn xuống là nó sẽ qua chỗ cái núm đó, mình gọt thoải mái đó. Không phải giới luôn nha mọi người, sát rạc luôn gì quá đã, muốn chỉnh gì cũng vậy đó, rất ngon lành nha mọi người, ngon lành cành đào nha. Mình cho người xem nè, quay một vòng cho người xem, máy nó hay ngon lành rồi nè, vậy là mình bỏ 400 mấy ra với được voucher như vậy là mình quá ok, mình thấy là tiền họ học cái túi tiền của mình nha, thuận tiện như mình để mốt mình làm pin đóng pin tháo khối á, mình xé cảm ra ok. Anh em nào có thích thì nó tham khảo, mình để cái link với phần bình luận nha, vô xem tham khảo, mua được thì mua, nó nhiều giá lắm thì tiền là của đó thôi, 800 1 triệu mấy 2 triệu thì tất nhiên nó đẹp hơn. Mình xin dừng video tại đây, mọi người xem video thấy hay ủng hộ một like một share một cái kênh để mình có động lực làm nhiều video hơn nha mọi người. Anh em muốn mua tham khảo thì vào cái link mình để phần bình luận một xem nha. Nói chào mọi người, bye bye. Tang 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 tang. Mình xin chào tất cả mọi người nha. Mình vừa nhận một đơn hàng mua trên Shopee nha mọi người. Đây là cái đơn giá của nó, cái giá của nó là 525.000 nha, nhưng mình có voucher lại trừ từ tiền xăng xu, mình còn được giá đây là 464.200 đồng nha mọi người. Rồi không nói nhiều nữa, mọi người hãy xem mình khui ra coi trong đó là gì nha. Đây, wow, trong đây shop cũng cho thiết bị chống sốc cũng được, mình giá cao khui ra. Đây giới thiệu mọi người, đây là
kem gọt cell pin nha mọi người. Cell pin đây là cái tay cầm giặt của nó. Và đây xin giới thiệu mọi người, đây là nhân vật chính của ngày hôm nay. Đây là máy gọt cell pin chạy bằng cơm đời mới nha mọi người. Đây nhìn sơ lược, đây là toàn bộ nó làm bằng nhôm đúc nha, nhôm hợp kim nha mọi người. CNC nè, nó cắt nè, nhìn thì nó rất ok, đẹp, trắng, ngang 1,1 tấc hơn mọi người, 1,5 tấc, vuông, cao thì chưa đến 20 nha, cao cũng có 15 mà. Nhưng sao bộ đây một cặp của nó mọi người, nó hơi thấp thôi. Đây là cái giá nó thì quá ok rồi mọi người, cho mọi người xem cận cảnh của nó nè. Ở trong nó chạy bằng con bọ nha, trượt, và nhôm nguyên khối CNC, lưỡi dao hai đầu, hai lưỡi dao nha mọi người. Đó. Và 4 chân đế, và cái canh pin bằng cái phít này nè. Cái này nhôm này nó mới nhưng mà cái phít nó là cũ, shop này làm cũng hơi nó không có đẹp nha. Mình chơi cái phít này. Ở đây dùng những con ốc bắt vô bằng sắt nha, thôi chi nó có bằng inox thì nó đồng bộ đẹp hơn. Nói chung là cũng cỡ 1 kg hơn nha mọi người. Thì bây giờ mình cho mọi người xem nó hoạt động thế nào nha. Đây là cái cây nó gắn vô trên cái chỗ tay, cái đòn bẩy của nó nè mọi người. Chung là anh em mình mua về để mình chỉ cho chế cho thuận tiện á, là mình mua những cái cell pin mà tháo khối mọi người, nên mình cắt ra cho nó đẹp nha, nó gọn gàng, đỡ hơn mình tháo kiểu kia. Mình mài thì nó mau sát, nó dễ sát hơn, cắt nó sát thôi vậy mọi người.